Số 446. Kinh Quá Khứ Trang Nghiêm Kiếp Thiên Phật Danh, Hán Dịch Khuyết Danh, phù vào dịch phẩm Đời Lương. Kinh nói, nếu thiện nam thiện nữ nào nghe danh hiệu của chư Phật trong ba kiếp ba đời mà hoan hỷ, ưa tương xưng dương tán thán, quy y đảnh lễ và có thể viết chép, vì người khác giảng nói, hoặc có thể tô vẽ tôn tạo hình tượng Phật, hoặc có thể cúng dường hương hoa âm nhạc khen ngợi công đức của Phật, chí tâm làm lễ, thì hơn hẳn người dùng châu báu toàn bằng ngọc ma đi đầy cả cõi nước chư Phật trong mười phương cho đến cõi Phạm Thiên. Bố thí trong trăm ngàn kiếp, thiện nam thiện nữ ấy đã cúng dường chư Phật đó rồi, đời sau thọ sinh sẽ được hầu cận chư Phật vô cùng vô tận cho đến khi thành Phật, sẽ được chư Phật ba kiếp ba đời thọ ký. Sinh ra nơi nào cũng thường gặp tam bảo, được sinh vào cảnh giới chư Phật, sáu căn đầy đủ, không rơi vào tám nạn, sẽ được 32 tướng tốt, 80 vẻ đẹp của chư Phật, đầy đủ trang nghiêm. Nếu luôn luôn nằm vóc sát đất lễ Phật, miệng tự tiêu nói, con nay lạy khắp tất cả chư Phật trong ba đời, mười phương, nguyện cho ba đường chấm dứt, nước giàu, dân an, chúng sinh tà kiến quay về chánh đạo, phát tâm Bồ Đề, nguyện đem công đức này hồi hướng cho tất cả chúng sinh trong sáu đường cùng sinh về cõi Phật vô lượng thọ. Lập thề nguyện lớn khiến cho các chúng sinh đều sinh về cõi đó, thân đủ các tướng tốt, vẻ đẹp trí tuệ, biện tài như Phật A-di-đà, thì quả báo đạt được tốt đẹp, cao vời, thọ mạng vô cùng. Này Quang Phật, Nam Mô Nhân Trung Tôn Phật, Nam Mô Sư Tử Bộ Phật, Nam Mô Năng Nhân Hóa Phật, Nam Mô Hỏa Phấn Tấn Thông Phật, Nam Mô Diệu Thanh Phật, Nam Mô Vô Hạn Quang Phật, Nam Mô Thiện Tịch Tuệ Nguyệt Thanh Tự Tại Vương Phật, Nam Mô Thành Tựu Phật, Nam Mô Tối Thượng Oai Phật, Nam Mô Thú An Lạc Phật, Nam Mô Bảo Chánh Kiến Phật, Nam Mô Cúng Dường Quảng Sân Phật, Nam Mô Sư Tử Âm Phật, Nam Mô Âm Tí Phật, Nam Mô Bảo Trung Phật, Nam Mô Điện Đăng Quang Phật, Nam Mô Liên Hoa Quang Phật, Nam Mô Đại Đăng Quang Phật, Nam Mô Tịnh Thanh Phật, Nam Mô Trừ Hồ Nghi Phật, Nam Mô Vô Lượng Oai Thần Phật, Nam Mô Trụ A Tăng Kỳ Thanh Tấn Công Đức Phật, Nam Mô Hộ Diệu Pháp Tràng Phật, Nam Mô Hỷ Khả Oai Thần Phật, Nam Mô Tán Nghi Phật, Nam Mô Đức Khải Phật, Nam Mô Thiện Kiến Phật, Nam Mô Hỷ Khả Oai Phật, Nam Mô Bất Tạng Phú Phật, Nam Mô Vô Lượng Tạng Phật, Nam Mô Quang Chiêu Hí Phật, Nam Mô Quảng Sân Phật, Nam Mô Xả Phan Phật, Nam Mô Tôn Bi Phật, Nam Mô Phổ Kiến Phật, Nam Mô Văn Phổ Hộ Phật, Nam Mô Kim Cang Hiệp Phật, Nam Mô Trí Tuệ Lai Phật, Nam Mô Hỷ Quảng Sân Phật, Nam Mô Vô Lượng Tượng Phật, Nam Mô Đại Diệu Phật, Nam Mô Mỹ Ý Phật, Nam Mô Bất Động Dũng Bộ Phật, Nam Mô Động Sơn Nhạc Vương Phật, Nam Mô Diễn Tụ Quang Phật, Nam Mô Trụ Giác Phật, Nam Mô Thanh Đức Phật, Nam Mô Duyệt Giải Thoát Phật, Nam Mô Vô Ưu Độ Phật, Nam Mô Phổ Kiến Sự Kiến Phật, Nam Mô Đại Thừa Đạo Phật, Nam Mô Phổ Hỏa Phật, Nam Mô Cúng Dường Quốc Cúng Dường Phật, Nam Mô Tự Tại Quang Phật, Nam Mô Tuyết Tối Cùng Kính Phật, Nam Mô Tịnh Quang Phật, Nam Mô Sư Tử Phấn Tấn Phật, Nam Mô Trừ Nghi Phật, Nam Mô Vô Vật Thành Tựu Phật, Nam Mô Vô Chung Bộ Phật, Nam Mô Vô Hỏa Quang Phật, Nam Mô Phụng Kính Sơn Phật, Nam Mô Nhiếp Căn Kính Duyệt Thanh Phật, Nam Mô Vô Năng Phục Vận Phật, Nam Mô Vô Chung Thanh Phật, Nam Mô Tư Duy Chúng Sinh Phật, Nam Mô Thần Túc Quang Phật, Nam Mô Đức Vương Phật, Nam Mô Hống Thanh Phật, Nam Mô Thiên Vân Lôi Thanh Vương Phật, Nam Mô Quảng Diệu Phật, Nam Mô Vô Nhai Tế Kiến Phật, Nam Mô Sư Tử Hương Phật, Nam Mô Đẳng Thiện Phật, Nam Mô Quảng Thí Phật, Nam Mô Phổ Hiện Phật, Nam Mô Thiện Tượng Phật, Nam Mô Ý Sơn Phật, Nam Mô Bảo Tịnh Phật, Nam Mô Thượng Quang Phật, Nam Mô Quảng Bộ Phật, Nam Mô Kim Cang Tề Phật, Nam Mô Quyết Giác Phật, Nam Mô Tuệ Tràng Phật, Nam Mô Vô Động Giác Phật, Nam Mô Oai Nghi Ý Phật, Nam Mô Phổ Tượng Phật, Nam Mô Đi Ý Phật, Nam Mô Quan Âm Thanh Phật, Nam Mô Thành Tựu Tha La Tự Tại Vương Phật, Nam Mô Vô Lượng Hỏa Quang Phật, Nam Mô Hỷ Tư Duy Phật, Nam Mô Tạng Sân Phật, Nam Mô Pháp Tràng Không Câu Tô Ma Vương Phật, Nam Mô Nàng Thắng Phật, Nam Mô Tu Di Lực Phật, Nam Mô Ma Ni Châu Phật, Nam Mô Kim Cang Vương Phật, Nam Mô Kim Thượng Oai Phật, Song 100 Hiệu Phật, Nam Mô Mỹ Âm Thanh Phật, Nam Mô Sơn Thắng Phật, Nam Mô Chúng Sinh Sở Nghi Phật, Nam Mô Hoan Hỷ Tạng Thắng Sơn Vương Phật, Nam Mô Vô Giảm Số Phật, Nam Mô Duyệt Ý Phật, Nam Mô Mỹ Thanh Phật, Nam Mô Phạm Thanh Long Phấn Tấn Phật, Nam Mô Nguyệt Năng Minh Phật, Nam Mô Pháp Hải Triệu Công Đức Vương Phật,
Nam mô Tuệ Sự Phật, Nam mô Kiến Hữu Tự Phật, Nam mô Hoài Kiến Phật, Nam mô Thế Gian Thắng Thượng Phật, Nam mô Nhân Âm Phật, Nam mô Miên Quang Phật, Nam mô Giới Bộ Phật, Nam mô Nhân Trung Tôn Phật, Nam mô Kỉnh Hoài Tràn Phật, Nam mô Vô Lượng Quang Minh Phật, Nam mô Đức Thế Phật, Nam mô Đại Tu Di Phật, Nam mô Chân Duyệt Phật, Nam mô Hiền Ý Phật, Nam mô Kim Thượng Phật, Nam mô Đại Thanh Tịnh Phật, Nam mô Tôn Ý Phật, Nam mô Ý Tịnh Phật, Nam mô Liên Hoa Thể Phật, Nam mô Nhân Thừa Lực Sĩ Phật, Nam mô Thường Thắng Ý Phật, Nam mô Dũng Mãnh Sơn Phật, Nam mô Sư Tử Thanh Phật, Nam mô Thắng Thanh Phật, Nam mô Hỷ Giải Phật, Nam mô Thiện Trụ Chư Thiền Tạng Vương Phật, Nam mô Tự Quang Phật, Nam mô Tướng Hảo Phật, Nam mô Vô Trược Lợi Phật, Nam mô Tôn Quang Phật, Nam mô Thành Tựu Ý Phật, Nam mô Vô Phiền Nhiệt Phật, Nam mô Trừ Địa Trọng Phật, Nam mô Tối Diễm Quang Phật, Nam mô Quyết Tư Duy Phật, Nam mô Chân Đế Nhật Phật, Nam mô Tụ Tập Bảo Phật, Nam mô Phẫu Hoa Quang Phật, Nam mô Tôn Thượng Tự Tại Phật, Nam mô Danh Sơn Tràng Phật, Nam mô Đức Duy Phật, Nam mô Pháp Đăng Minh Phật, Nam mô Oai Quang Duyệt Phật, Nam mô Quân Tướng Cảnh Tượng Phật, Nam mô Sư Tử Dương Bộ Phật, Nam mô Lê Nhất Thiết Nhiễm Ý Phật, Nam mô Hải Ý Phật, Nam mô Tán Hoa Trang Nghiêm Quang Phật, Nam mô Cái Tụ Phật, Nam mô Tát Lê Tạo Vương Phật, Nam mô Kim Quang Minh Sư Tử Phấn Vương Phật, Nam mô Giải Vị Phật, Nam mô Diệt Căn Phật, Nam mô Nguyệt Thắng Phật, Nam mô Hoa Hương Phật, Nam mô Tu Di Quang Phật, Nam mô Nguyệt Minh Phật, Nam mô Mẫn Bộ Phật, Nam mô Chánh Minh Phật, Nam mô Pháp Quang Phật, Nam mô Giới Duyệt Phật, Nam mô Phổ Chiếu Tích Thương Công Đức Vương Phật, Nam mô Đại Tự Tại Phật, Nam mô Thiện Trụ Công Đức Như Ý Tích Vương Phật, Nam mô Ích Thiên Phật, Nam mô Phổ Giải Phật, Nam mô Thành Tựu Nghĩa Tu Phật, Nam mô Nhân Trung Quang Phật, Nam mô Hảo Đức Phật, Nam mô Kiến Tinh Tấn Phật, Nam mô Danh Sơn Tiên Phật, Nam mô Danh Sơn Phan Phật, Nam mô Diễm Diện Phật, Nam mô Phổ Diệt Phật, Nam mô Thân Quang Phổ Chiếu Phật, Nam mô Quyết Tán Phật, Nam mô Tôn Thượng Đức Phật, Nam mô Điều Ý Phật, Nam mô Ái Hoài Kính Cúng Dường Phật, Nam mô Phổ Nhiếp Phật, Nam mô Đạo Duyệt Phật, Nam mô Tối Ý Phật, Nam mô Xuất Ý Phật, Nam mô Sơn Ý Phật, Nam mô Tạp Sắc Quang Phật, Nam mô Lôi Thanh Phật, Nam mô Hóa Quang Thân Phật, Nam mô Đức Nhiêm Phật, Nam mô Vô Cấu Tuệ Tâm Thanh Vương Phật, Song 200 Hiệu Phật, Nam mô Vô Ưu Hoài Phật, Nam mô Thiên Giới Phật, Nam mô Sư Tử Vô Lượng Âm Phật, Nam mô Chánh Niệm Hải Phật, Nam mô Kiến Kỉnh Hoài Phật, Nam mô Tọa Vương Phong Trường Phật, Nam mô Điều Tràng Phật, Nam mô Phổ Phương Văn Phật, Nam mô Kỉnh Hoài Minh Phật, Nam mô Nguyệt Tràng Phật, Nam mô Vô Ý Thế Phật, Nam mô Tinh Vương Phật, Nam mô Nguyệt Trung Thiên Phật, Nam mô Quang Minh Nhật Phật, Nam mô Đại Danh Sơn Phật, Nam mô Hỷ Âm Phật, Nam mô Thuyết Cảnh Hoài Phật, Nam mô Danh Sơn Tệ Phật, Nam mô Tam Muội Thắng Phấn Tấn Phật, Nam mô Mỹ Duyệt Phật, Nam mô Diệu Lạc Ni Phật, Nam mô Chúng Sinh Nhãn Phật, Nam mô Hoài Địa Phật, Nam mô Khí Oai Hủy Ác Phật, Nam mô Từ Điều Phật, Nam mô Tôn Trung Thượng Phật, Nam mô Quảng Đại Trí Phật, Nam mô Diệu Dược Phật, Nam mô Công Đức Luân Phật, Nam mô Ly Úy Phật, Nam mô Pháp Giới Thân Phật, Nam mô Hư Không Đăng Phật, Nam mô Kiến Nguyệt Phật, Nam mô Chư Ma Tôn Phật, Nam mô Đại Tôn Thượng Phật, Nam mô Quang Minh Thân Phật, Nam mô Ý Quang Phật, Nam mô Kim Tạng Phật, Nam mô Điều Ích Du Phật, Nam mô Quang Nhật Phật, Nam mô Hiện Thân Phật, Nam mô Thường Tu Hành Phật, Nam mô Hương Oai Phật, Nam mô Đô Liệt Hoa Phật, Nam mô Kim Sắc Thân Phật, Nam mô Nhật Đăng Minh Phật, Nam mô Phong Quang Phật, Nam mô Tiết Cảnh Ái Phật, Nam mô Thiện Tư Ích Phật, Nam mô Phổ Kiến Thiện Phật, Nam mô Sư Tử Phan Phật, Nam mô Phổ Tiên Phật, Nam mô Đại Diệu Bộ Phật, Nam mô Diệu Liên Hoa Quang Phật, Nam mô Sơn Hống Tự Tại Vương Phật, Nam mô Vô Lượng Duyệt Phật, Nam mô Vô Nhiễm Phật, Nam mô Thiện Cái Phật, Nam mô Năng Tát Bồ Tát Phật, Nam mô Sa Thừa Phật, Nam mô Long Thắng Phật, Nam mô Chi Vị Phật, Nam mô Sa Quang Phật, Nam mô Nhật Nhãn Phật, Nam mô Vô Ngại Nhãn Phật, Nam mô Cộng Như Bộ Phật, Nam mô Đại Đăng Minh Phật, Nam mô Thạnh Trưởng Phật, Nam mô Sơn Thích Phật, Nam mô Đức Thể Phật, Nam mô Pháp Điển Phật, Nam mô Phong Kính Phật, Nam mô Vô Ý Kính Hoài Phật, Nam mô Tuệ Phiên Phật,
Nam mô A Di Thần Quang Minh Phật, Nam mô Nguyệt Tý Phật, Nam mô Nhiếp Ái Trạch Phật, Nam mô Vô Cấu Sắc Phật, Nam mô Thiện Sự Phật, Nam mô Cam Lộ Quang Phật, Nam mô Quang Quốc Phật, Nam mô Pháp Châu Phật, Nam mô Diễm Tràng Phật, Nam mô Vô Biên Tinh Tấn Phật, Nam mô Bảo Duyệt Phật, Nam mô Phổ Tư Phật, Nam mô Thiện Tư Ý Phật, Nam mô Hộ Nhất Thiết Phật, Nam mô Tác Lợi Ích Phật, Nam mô Tu Di Ký Phật, Nam mô Quán Âm Phật, Nam mô Trí Sơn Phật, Nam mô Chân Chánh Tràng Phật, Nam mô Thiện Độ Ý Phật, Nam mô Vô Lượng Thiên Phật, Nam mô Tôn Hoa Phật, Nam mô Đại Đàn Thí Phật, Nam mô Đại Tràng Phật, Nam mô Quan Trung Nhập Phật, Nam mô Diệu Pháp Quang Minh Phật. Song 300 hiệu Phật. Nam mô Chiếu Tam Thế Phật, Nam mô Trí Tự Tại Phật, Nam mô Tế Thiên Chủng Phật, Nam mô Kiến Dĩ Bộ Độ Phật, Nam mô Thù Thắng Tướng Phật, Nam mô Khổng Tước Thanh Phật, Nam mô Phổ Phật Phật, Nam mô Hư Không Vân Phật, Nam mô Vô Kiến Tự Phật, Nam mô Danh Sơn Cận Ái Phật, Nam mô Thiện Nhiếp Phật, Nam mô Thiên Trung Diệt Phật, Nam mô Trí Tuệ Đăng Phật, Nam mô Đại Tụ Phật, Nam mô Thâm Giác Phật, Nam mô Vô Lượng Vô Bộ Phật, Nam mô Di Lô Phật, Nam mô Minh Tụ Phật, Nam mô Đại Trọng Phật, Nam mô Đại Du Phật, Nam mô Thắng Thiên Phật, Nam mô Điều Ích Vô Bộ Phật, Nam mô Nguyệt Cảnh Hoài Phật, Nam mô Nguyệt Hải Quang Phật, Nam mô Tuyết Duyệt Phật, Nam mô Tuệ Quang Phật, Nam mô Trí Đăng Chiếu Diệu Phước Phật, Nam mô Hoa Tụ Phật, Nam mô Thần Túc Quang Minh Phật, Nam mô Bất Khả Thắng Phấn Tấn Tam Vương Phật, Nam mô Vô Lượng Quang Diễm Phật, Nam mô Điều Thể Phật, Nam mô Quang Sơn Phật, Nam mô Bảo Tràng Phật, Nam mô Đại Lực Quang Tướng Phật, Nam mô Nhật Tràng Phật, Nam mô Vô Tỷ Tuệ Phật, Nam mô La Sở Nhiêu Ích Phật, Nam mô Tánh Văn Phật, Nam mô Diêu Thần Túc Phật, Nam mô Tối Thượng Danh Sơn Phật, Nam mô Thanh Tịnh Diện Nguyệt Tạng Đức Phật, Nam mô Bảo Chánh Phật, Nam mô Vô Năng Hủy Danh Sơn Phật, Nam mô Khoái Quang Phật, Nam mô Mãn Phúc Tâm Phật, Nam mô Vô Sĩ Mỹ Phật, Nam mô Độc Bộ Phật, Nam mô Nhất Niệm Quang Phật, Nam mô Vô Biên Công Đức Bảo Tát Phật, Nam mô Đại Hộ Phật, Nam mô Thiên Tràng Phật, Nam mô Vô Mê Bộ Phật, Nam mô Diệu Nhãn Phật, Nam mô Thiện Duệ Dịch Phật, Nam mô Lạc Tuyết Trang Nghiêm Vân Hống Phật, Nam mô Thí Quang Phật, Nam mô Hoài Thiên Phật, Nam mô Giải Thoát Quang Phật, Nam mô Trì Đức Phật, Nam mô Nhuận Ý Phật, Nam mô Đạo Quang Phật, Nam mô Hải Phong Phật, Nam mô Đạo Hỷ Phật, Nam mô Quảng Đại Thiện Nhãn Tịnh Trường Nghi Phật, Nam mô Lạc Tuyết Sơn Phật, Nam mô Thế Chủ Thân Phật, Nam mô Pháp Lực Tự Tại Thắng Phật, Nam mô Pháp Khởi Phật, Nam mô Pháp Thể Thắng Phật, Nam mô Vô Mê Tư Phật, Nam mô Đức Thượng Phật, Nam mô Vô Xỉm Danh Sơn Phật, Nam mô Đại Tịnh Phật, Nam mô Đại Chúng Tự Tại Dụng Mãnh Phật, Nam mô Thiên Quang Minh Phật, Nam mô Duyệt Nhiếp Phật, Nam mô Nhất Thiết Phước Đức Sơn Phật, Nam mô Tỳ Đầu La Phật, Nam mô Điện Duyệt Phật, Nam mô Chúng Thắng Giải Thoát Phật, Nam mô Tạp Quang Phật, Nam mô Nguyệt Cảnh Ai Phật, Nam mô Thị Hiện Vô Ý Vân Phật, Nam mô Pháp Dũng Mãnh Phật, Nam mô Khai Thị Vô Lượng Trí Phật, Nam mô Danh Sơn Thượng Phật, Nam mô Nguyệt Nhãn Phật, Nam mô Long Thiên Phật, Nam mô Ma Hê Tổ La Tự Tại Phật, Nam mô Đức Giác Phật, Nam mô Hoa Thượng Phật, Nam mô Thế Cận Ai Phật, Nam mô Vô Tận Thọ Quang Phật, Nam mô Thập Lực Tự Tại Tự Tại Phật, Nam mô Tam Thế Hoa Quang Phật, Nam mô Tịnh Kalaka Quyết Định Oai Đức Phật, Nam mô Thập Phương Tràng Phật, Nam mô Long Tự Tại Phương Phật, Nam mô Phạm Tự Tại Phương Phật. Song 400 hiệu Phật. Nam mô Thiết Cận Ai Phật, Nam mô Tịch Cận Ái Phật, Nam mô Địa Quang Phật, Nam mô Tát Đức Phật, Nam mô Tôn Quang Minh Phật, Nam mô Thiện Sứ Phật, Nam mô Thiên Hỷ Phật, Nam mô Phổ Quang Minh Phật, Nam mô Tịch Âm Phật, Nam mô Đại Năng Phật, Nam mô Giải Thoát Nhật Phật, Nam mô Chúng Thắng Phật, Nam mô Giác Quang Phật, Nam mô Đức Danh Sơn Phật, Nam mô Thiện Giác Phật, Nam mô Tán Dị Nghi Phật, Nam mô Sư Tử Khác Ái Phật, Nam mô Đức Bộ Phật, Nam mô Đại Thân Phật, Nam mô Hiệu Trú Phật, Nam mô Thiên Sở Cung Kính Phật, Nam mô Hải Văn Sức Phật, Nam mô Cảnh Ái Phật, Nam mô Tu Di Phan Phật, Nam mô Tịnh Vương Phật, Nam mô Trí Tuệ Nhạc Phật, Nam mô Hương Tí Phật, Nam mô Tịch Tĩnh Như Đăng Phật, Nam mô Trì Ý Phật, Nam mô Năng Tiên Duyệt Phật, Nam mô Bảo Đăng Minh Phật, Nam mô Diễm Quang Phật, Nam mô Kiến Chúng Phật, Nam mô Cảnh Ái Trụ Phật, Nam mô Hoan Duyệt Sự Phật, Nam mô Đức Điều Tệ Phật, Nam mô Duyệt Kiến Phật, Nam mô Phổ Ý Tâm Phật, Nam mô Tịnh Nhãn Phật, Nam mô Tịch Tâm Phật, Nam mô Bất Mê Bộ Phật, Nam mô Tôn Nhãn Phật, Nam mô Háo Giải Thoát Phật,
Nam mô Giác Ngộ Bản Phật. Nam mô Tối Thượng Chúng Phật. Nam mô Tán Quang Phật. Nam mô Tự Sự Phật. Nam mô Tịch Thắng Ngạn Phật. Nam mô Quang Minh Danh Xưng Phật. Nam mô Quang Minh Chiếu Phật. Nam mô Thân Triển Phật. Nam mô Nguyệt Hiền Phật. Nam mô Diễm Âm Phật. Nam mô Đức Điều Phật. Nam mô Vô Rước Thắng Phật. Nam mô Tướng Vương Phật. Nam mô Vô Phiền Nhiệt Ý Phật. Nam mô Tôn Cảnh Phật. Nam mô Pháp Đài Phật. Nam mô Vô Tận Đức Phật. Nam mô Vô Ngại Thắng Phật. Nam mô Vô Tận Hương Phật. Nam mô Tịch Thắng Phật. Nam mô Tịch Công Đức Phật. Nam mô Đại Thiện Nhật Phật. Nam mô Chí Vô Ý Phật. Nam mô Cảnh Tuệ Phật. Nam mô Vô Mê Ý Phật. Nam mô Mẫn Cảnh Phật. Nam mô Thiên Tự Tại Phật. Nam mô Thần Túc Diệt Phật. Nam mô Vô Cái Phật. Nam mô Long Quang Phật. Nam mô Ai Thần Bộ Phật. Nam mô Như Lưu Nhạc Phật. Nam mô Kiến Sinh Tử Chúng Thế Phật. Nam mô Tàm Quý Diện Phật. Nam mô Diễm Sắc Tượng Phật. Nam mô Bảo Nhạc Phật. Nam mô Tịch Ý Phật. Nam mô Nguyệt Tôn Tượng Phật. Nam mô Thường Thiền Tư Phật. Nam mô Đức Tràng Phật. Nam mô Chúng Sinh Trung Thông Phật. Nam mô Vô Ý Hữu Phật. Nam mô Bất Động Nhãn Phật. Nam mô Thắng Oán Phật. Nam mô Vô Quán Bộ Phật. Nam mô Điều Nham Phật. Nam mô Nhất Tướng Quang Phật. Nam mô Thế Sở Tôn Phật. Nam mô Quán Vương Phật. Nam mô Cảnh Giới Phật. Nam mô Thế Duyệt Diễm Phật. Nam mô Sư Tử Phấn Tấn Du Phật. Nam mô Vô Trước Ý Phật. Nam mô Danh Xưng Duyệt Phật. Nam mô Quyết Đoán Ý Phật. Nam mô Trừ Quá Phật. Nam mô Thiện Tịch Chư Căn Phật. Xong 500 hiệu Phật. Nam mô Đức Thân Phật. Nam mô Nhân Tạng Phật. Nam mô Quang Hảo Hỷ Phật. Nam mô Trực Bộ Phật. Nam mô Tạp Sắc Phật. Nam mô Phổ Phóng Quang Phật. Nam mô Hành Thắng Phật. Nam mô Thường Nhẫn Phật. Nam mô Tam Giới Tôn Phật. Nam mô Vô Thắng Phật. Nam mô Luân Thiên Liên Hoa Phật. Nam mô Kiên Phấn Tấn Phật. Nam mô Phổ Hiền Phật. Nam mô Tôn Oai Thần Phật. Nam mô Doanh Lợi Ý Phật. Nam mô Hộ Vương Phật. Nam mô Liên Hoa Nhãn Phật. Nam mô Tư Danh Xưng Phật. Nam mô Thọ Tràng Phật. Nam mô Tịnh Hộ Phật. Nam mô Phổ Chiếu Phật. Nam mô Bảo Pháp Thắng Quyết Định Phật. Nam mô Đức Hương Duyệt Phật. Nam mô Trí Giả Tán Phật. Nam mô Đức Độ Phật. Nam mô Vô Úy Vương Phật. Nam mô Tuệ Đăng Phật. Nam mô Oai Lực Phật. Nam mô Phổ Kiến Vương Phật. Nam mô Giác Hỷ Phật. Nam mô Thắng Oán Duyệt Phật. Nam mô Nhất Thiết Kình Ái Phật. Nam mô Độ Chúng Nghi Phật. Nam mô Xã Tịnh Phật. Nam mô Kim Cang Thắng Phật. Nam mô Tôn Giáo Thọ Phật. Nam mô Tuệ Duyệt Phật. Nam mô Trì Giác Phật. Nam mô Mẫn Âm Phật. Nam mô Đại Long Phật. Nam mô Phổ Ngu Lạc Phật. Nam mô Phổ Thế Hoài Phật. Nam mô Sư Tử Ngu Lạc Phật. Nam mô Phá Chư Quân Phật. Nam mô Thắng Nhãn Phật. Nam mô Minh Phục Phật. Nam mô Kiên Tài Phật. Nam mô Kiên Ta La Phật. Nam mô Thái Điều Phật. Nam mô Thiện Nhãn Thanh Tịnh Phật. Nam mô Kiến Bảo Phật. Nam mô Tận Tát Phật. Nam mô Ly Phiêu Hà Phật. Nam mô Trì Danh Sơn Phật. Nam mô Phạm Thiên Sở Cảnh Phật. Nam mô Dĩ Cảnh Phật. Nam mô Đại Quốc Phật. Nam mô Cảnh Trí Phật. Nam mô Cảnh Trí Tuệ Phật. Nam mô Vô Tế Nguyệt Phật. Nam mô Vô Tế Nguyện Phật. Nam mô Xã Mạng Lưu Phật. Nam mô Hảo Hỷ Kiến Phật. Nam mô Đại Hoa Phật. Nam mô Tự Thành Tự Ý Phật. Nam mô Hỷ Quang Phật. Nam mô Khoái Giải Phật. Nam mô Thi Túc Phật. Nam mô Kiên Thanh Phật. Nam mô Tu Di Đà Phật. Nam mô Tỳ Ma Diệu Phật. Nam mô Tối Nhan Sắc Phật. Nam mô Tư Thiền Tư Phật. Nam mô Chú Hí Đức Phật. Nam mô Hoài Tối Phật. Nam mô Thiện Tỳ Ma Phật. Nam mô Phổ Quán Phật. Nam mô Kiên Tâm Phật. Nam mô Cảnh Tối Tự Phật. Nam mô Thiện Trụ Công Đức Ma Đi Sơn Vương Phật. Nam mô Độ Thế Phật. Nam mô Hỷ Đức Phật. Nam mô Thượng Bảo Phật. Nam mô Thiện Ư Tàm Quý Phật. Nam mô Chiếu Nhất Thiết Chúng Sinh Quang Minh Phật. Nam mô Sư Tử Vương Phật. Nam mô Đại Bộ Phật. Nam mô Phổ Hoài Phật. Nam mô Âm Thanh Khí Phật. Nam mô Hoài Thượng Phật. Nam mô Phổ Chỉ Phật. Nam mô Phổ Giác Phật. Nam mô Oai Đức Đại Thế Lập Phật. Nam mô Thắng Oai Đức Phật. Nam mô Kiên Cố Tệ Phật. Nam mô Tịnh Cúng Dường Phật. Nam mô Thiên Sở Kỉnh Phật. Nam mô Thành Kiên Cố Phật. Nam mô Tối Thắng Phật. Nam mô Nhất Thiết Công Đức Bị Cụ Phật. Nam mô Kiên Giải Phật. Nam mô Tịch Quang Phật. Xong 600 hiệu Phật. Nam mô Cam Lộ Thành Phật. Nam mô Cực Thượng Âm Thanh Phật. Nam mô Hoan Hỷ Tăng Trưởng Phật. Nam mô Kiên Dũng Mãnh Phá Trận Phật. Nam mô Hoài Diệt Phật. Nam mô Giác Bộ Phật. Nam mô Y Tối Thanh Phật.
Nam Mô Thành Phong Phật, Nam Mô Hải Bộ Phật, Nam Mô Hoan Hỷ Diệm Phật, Nam Mô Tối Thượng Quang Phật, Nam Mô Tịch Giác Phật, Nam Mô Đại Thánh Phật, Nam Mô Thiện Bảo Phật, Nam Mô Đế Trụ Phật, Nam Mô Nhân Tự Tại Phật, Nam Mô Trụ Tịch Diệu Phật, Nam Mô Du Nhập Giác Phật, Nam Mô Thắng Hữu Phật, Nam Mô Hoài Lợi Phật, Nam Mô Tối Bộ Phật, Nam Mô Nhân Trung Nguyệt Phật, Nam Mô Hai Cực Thượng Quang Minh Phật, Nam Mô Câu Lăng Phật, Nam Mô Tối Thắng Vương Phật, Nam Mô Đại Trang Nghiêm Phật, Nam Mô Sư Tử Phân Tấn Bộ Phật, Nam Mô Hoài Hương Phong Phật, Nam Mô Hỷ Tịch Diệu Phật, Nam Mô Đại Sơn Phật, Nam Mô Nhân Âm Thanh Phật, Nam Mô A Nậu Luật Phật, Nam Mô Châu Nguyệt Phật, Nam Mô Hoài Minh Phật, Nam Mô Quán Danh Sơn Phật, Nam Mô Hỷ Tối Thượng Phật, Nam Mô Tịnh Giác Phật, Nam Mô Bảo Kỉnh Phật, Nam Mô Hảo Nhan Sắc Quang Phật, Nam Mô Diệt Quán Phật, Nam Mô Thắng Quân Phật, Nam Mô Đế Giác Phật, Nam Mô Vô Chung Quang Phật, Nam Mô Thường Nhẫn Nhục Phật, Nam Mô Thắng Nguyệt Thượng Phật, Nam Mô Tường Bộ Phật, Nam Mô Hoài Đế Tuệ Phật, Nam Mô Hoài Đế Phật, Nam Mô Liên Hoa Hương Phật, Nam Mô Hương Thượng Tự Tại Phật, Nam Mô Bắc Yểm Túc Phật, Nam Mô Đẳng Thệ Phật, Nam Mô Tối Oai Phật, Nam Mô Đại Quang Viêm Tụ Phật, Nam Mô Tạp Chủng Thuyết Phật, Nam Mô Độ Uyên Phật, Nam Mô Thật Thể Phật, Nam Mô Giải Tàm Quý Phật, Nam Mô Thượng Sở Cảnh Phật, Nam Mô Tạp Âm Thanh Phật, Nam Mô Đức Du Hí Phật, Nam Mô Tịnh Trú Phật, Nam Mô Hảo Hương Huân Phật, Nam Mô Nguyệt Quang Minh Phật, Nam Mô Giới Phân Biệt Phật, Nam Mô Giác Hoa Phật, Nam Mô Tối Thượng Hí Phật, Nam Mô Nghi Thọ Cúng Dường Phật, Nam Mô Đàm Vô Kiệt Phật, Nam Mô Hỷ Thượng Phật, Nam Mô Nguyệt Quang Luân Phật, Nam Mô Hoài Giác Phật, Nam Mô Kính Lão Phật, Nam Mô Thắng Ưu Phật, Nam Mô Thần Thông Minh Phật, Nam Mô Phổ Bảo Cái Phật, Nam Mô Kính Thượng Phật, Nam Mô Quốc Danh Sơn Phật, Nam Mô Na La Diên Quang Minh Phật, Nam Mô Độ Nghi Phật, Nam Mô Tri Thời Vương Phật, Nam Mô Tụ Hoa Phật, Nam Mô Thượng Hoa Phật, Nam Mô Thắng Đấu Chiến Phật, Nam Mô Sư Tử Thừa Quang Minh Phật, Nam Mô Ni Thi Đà Phật, Nam Mô Hoài Bộ Phật, Nam Mô Ly Nhất Thiết Ưu Não Quang Minh Phật, Nam Mô Kiên Cố Quang Minh Phật, Nam Mô Nguyệt Tiên Thanh Phật, Nam Mô Vân Vương Quang Minh Phật, Nam Mô Tịnh Quang Minh Phật, Nam Mô Trừ Vân Cái Phật, Nam Mô Vô Cấu Tí Quang Minh Phật, Nam Mô Như Thọ Hoa Phật, Nam Mô Thượng Thanh Phật, Nam Mô Vô Chung Đăng Phật, Nam Mô Thành Tựu Nghĩa Quang Minh Phật, Nam Mô Đức Thiên Phật, Nam Mô Chúng Trí Tự Tại Phật. Song Bảy Trăm Hiệu Phật. Nam Mô Vô Thượng Diệu Pháp Nguyệt Phật, Nam Mô Vô Khủng Úy Quang Phật, Nam Mô Đẳng Chánh Giác Phật, Nam Mô Vô Vi Thanh Khánh Phật, Nam Mô Phổ Chiếu Luân Nguyệt Phật, Nam Mô Phổ Luân Phật, Nam Mô Thính Thái Ý Phật, Nam Mô Vô Ngại Tư Duy Phật, Nam Mô Diệt Tư Duy Phật, Nam Mô Tinh Tấn Hoài Phật, Nam Mô Giới Cung Kính Phật, Nam Mô Phục Quán Phật, Nam Mô Quán Thượng Hoài Phật, Nam Mô Giác Phục Đạo Ba Phật, Nam Mô Vô Diệt Tuệ Phật, Nam Mô Phục Dục Cúc Thích Phật, Nam Mô Đáo Cứu Khánh Phật, Nam Mô Hoa Tiên Phật, Nam Mô Hư Không Tuệ Phật, Nam Mô Tự Tư Duy Phật, Nam Mô Tuệ Lực Phật, Nam Mô Viêm Thắng Hải Phật, Nam Mô Tấn Nguy Nguy Thanh Phật, Nam Mô Phổ Âm Phật, Nam Mô Toái Kim Cang Phật, Nam Mô Vi Thanh Phật, Nam Mô Vô Khuyết Tinh Tấn Phật, Nam Mô Đại Tinh Tấn Thạnh Quang Phật, Nam Mô Tịch Tĩnh Quang Minh Thân Phật, Nam Mô Thắng Quý Phật, Nam Mô Tiên Sở Cảnh Đức Hỷ Phật, Nam Mô Pháp Hoa Phật, Nam Mô Tịnh Thạnh Phật, Nam Mô Nguyệt Hỷ Phật, Nam Mô Hoài Tràng Phật, Nam Mô Thiện Ý Thành Phật, Nam Mô Vô Khủng Úy Lực Phật, Nam Mô Khánh Âm Phật, Nam Mô Nhật Hoa Phật, Nam Mô Trần Trú Tư Duy Phật, Nam Mô Ái Hoài Phật, Nam Mô Nguyệt Thạnh Phật, Nam Mô Vô Vi Thành Phật, Nam Mô Vô Ngô Ngã Nhiệt Ý Phật, Nam Mô Trí Chiếu Đảnh Vương Phật, Nam Mô Đế Tụ Ý Phật, Nam Mô Trí Nhật Phổ Chiếu Phật, Nam Mô Hỷ Lạc Như Kiến Phật, Nam Mô Hoài Mạng Phật, Nam Mô Hoài Tư Phật, Nam Mô Vô Phiền Phật, Nam Mô Căn Bản Tượng Phật, Nam Mô Đại Tư Duy Phật, Nam Mô Hoài Tượng Phật, Nam Mô Đại Tinh Tấn Hoài Phật, Nam Mô Vô Cũng Quý Phật, Nam Mô Danh Dự Âm Phật, Nam Mô Đại Thanh Tuệ Vô Khuyết Thất Phật, Nam Mô Giới Phú Phật, Nam Mô Oai Thân Phật, Nam Mô An Lạc Quang Phật, Nam Mô Pháp Hành Thâm Thắng Nguyệt Phật, Nam Mô Dĩ Diệt Quang Phật,
Nam mô Pháp Quang Minh Từ Cảnh Tượng Nguyệt Phật. Nam mô Ba La La Kiên Phật. Nam mô Đại Oai Phật. Nam mô Nguyệt Nội Phật. Nam mô Thường Trí Tác Hóa Phật. Nam mô Sơn Vương Thánh Tạng Vương Phật. Nam mô Phá Kim Cang Kiên Phật. Nam mô Từ Thí Phật. Nam mô Đế Tinh Tấn Phật. Nam mô Vô Lượng Hỷ Quang Phật. Nam mô Quang Hoài Phật. Nam mô Pháp Hoa Cao Tràng Văn Phật. Nam mô Hoài Quang Phật. Nam mô Xuất Du Nê Phật. Nam mô Nguyên Chủng Tấn Phật. Nam mô Pháp Hải Tuyết Thanh Vương Phật. Nam mô Đại Oai Phật. Nam mô Pháp Lôi Tràng Vương Thắng Phật. Nam mô Đức Liên Hoa Phật. Nam mô Pháp Luân Quang Minh Tánh Phật. Nam mô Tràng Quang Phật. Nam mô Pháp Trí Phổ Quang Minh Phật. Nam mô Vô Vi Hoa Phật. Nam mô Đại Thắng Quang Phật. Nam mô Vô Vi Quang Oai Phật. Nam mô Đại Oai Phật. Nam mô Tịnh Tư Duy Pháp Hoa Phật. Nam mô Pháp Vân Hống Vương Phật. Nam mô Hư Không Công Đức Phật. Nam mô Tối Như Ý Phật. Nam mô Tu Di Tối Thanh Phật. Nam mô Tự Tại Hoài Phật. Nam mô Vô Vi Sơn Phật. Nam mô Pháp Nhật Trí Chuyển Nhiên Đăng Phật. Nam mô Vô Ngại Phổ Hiện Phật. Nam mô Đế Thích Tràng Vương Phật. Nam mô Vô Lượng Hương Quang Minh Phật. Sông 800 Hiệu Phật. Nam mô Thanh Tịnh Thân Phật. Nam mô Nguyệt Trung Tôn Phật. Nam mô Hỷ Thí Phật. Nam mô Tướng Hảo Hoa Phật. Nam mô Bất Tư Nghị Quang Phật. Nam mô Phổ Phi Quảng Giới Kiên Thị Phật. Nam mô Ly Nguyện Phật. Nam mô Thắng Hiền Phật. Nam mô Cập Diệu Phật. Nam mô Hư Không Tâm Phật. Nam mô Duy Đại Âm Phật. Nam mô Quyết Đoán Âm Phật. Nam mô Trừ Tam Đồ Long Tí Phật. Nam mô Văn Lôi Phật. Nam mô Hư Không Đa La Phật. Nam mô Đức Tư Phật. Nam mô Vô Cấu Tâm Phật. Nam mô Bảo Vị Phật. Nam mô Thập Quang Phật. Nam mô Siêu Việt Chư Pháp Phật. Nam mô Giác Vô Ngại Âm Phật. Nam mô Thiên Hoa Phật. Nam mô Đẳng Kiến Phật. Nam mô Nguyệt Sơn Phật. Nam mô Đại Tượng Phật. Nam mô Bất Diệu Phật. Nam mô Đại Nguyệt Phật. Nam mô Hoài Từ Lực Phật. Nam mô Nguyệt Oai Quang Phật. Nam mô Thố Hải Phật. Nam mô Trụ Thiện Độ Phật. Nam mô Thuần Tinh Tấn Phật. Nam mô Quan Dũng Dục Phật. Nam mô Bảo Ly Tuệ Dũng Phật. Nam mô Bồ Đề Phật. Nam mô Thành Doanh Lợi Phật. Nam mô Diệt Hảo Phật. Nam mô Hành Phật Hạnh Phật. Nam mô Giác Diệt Ý Phật. Nam mô Sư Tử Phân Tấn Tâm Vân Thanh Vương Phật. Nam mô Vô Phật Hỷ Tượng Phật. Nam mô Trì Tuệ Phật. Nam mô Đức Sơn Phật. Nam mô Tu Di Sơn Oai Phật. Nam mô Khoái Minh Phật. Nam mô Chư Phương Tiên Phật. Nam mô Vô Lượng Tu Di Phật. Nam mô Tịnh Giới Phật. Nam mô Thiện Độ Phật. Nam mô Đoan Tự Phật. Nam mô Hiện Diện Thế Gian Phật. Nam mô Thiện Quang Kính Phật. Nam mô Cụ Túc Ý Phật. Nam mô Thế Hùng Phật. Nam mô Chánh Âm Thanh Phật. Nam mô Oai Hỷ Phật. Nam mô Tiện Thần Tụ Phật. Nam mô Vô Ngại Ý Phật. Nam mô Vô Cấu Nguyệt Tràng Sơn Phật. Nam mô Ma Thiện Trụ Sơn Vương Phật. Nam mô Bằng Hữu Quang Độ Phật. Nam mô Tệ Đài Phật. Nam mô Phổ Bảo Phật. Nam mô Trí Chúng Sinh Bình Đẳng Thân Phật. Nam mô Đại Nguyệt Đại Nguyện Tăng Phật. Nam mô Quái Sởi Diệt Phật. Nam mô Điềm Đạm Tư Duy Phật. Nam mô Thiện Cúng Dường Phật. Nam mô Đức Tụ Oai Phật. Nam mô Diệt Tướng Phật. Nam mô Đại Diễm Tụ Oai Phật. Nam mô Quang Hoa Chủng Chủng Phân Tấn Vương Phật. Nam mô Khoái Ứng Phật. Nam mô Giới Độ Phật. Nam mô Tối Thị Phật. Nam mô Tịch Tràng Phật. Nam mô Đại Ứng Phật. Nam mô Quảng Quang Minh Phật. Nam mô Vô Vi Duyệt Phật. Nam mô Nguyên Quy Kiến Phật. Nam mô Danh Sân Thập Phương Phật. Nam mô Hàng Phục Mai Phật. Nam mô Tuệ Vô Nhai Phật. Nam mô Như Thiên Nhật Oai Phật. Nam mô Tất Ý Phật. Nam mô Sơn Duyệt Phật. Nam mô Thượng Độ Phật. Nam mô Khả Quán Phật. Nam mô Vô Lượng Tuệ Phật. Nam mô Trí Diêm Thắng Công Đức Phật. Nam mô Chiên Đàn Hương Phật. Nam mô Thế Gian Đăng Phật. Nam mô Bất Khả Hằng Phục Tràng Phật. Nam mô Nhất Căn Phật. Nam mô Tu Duy Giải Thoát Phật. Nam mô Thắng Oai Đức Phật. Nam mô Như Tịnh Vương Phật. Nam mô Năng Quá Thượng Phật. Nam mô Nhẫn Nhục Đăng Phật. Nam mô Diệu Kiến Phật. Sông 900 Hiệu Phật. Nam mô Tụ Tự Tại Phật. Nam mô Tát Chư Phương Phật. Nam mô Vô Thắng Tối Diệu Phật. Nam mô Vô Vi Quang Phật. Nam mô Vô Vi Tư Duy Phật. Nam mô Quá Đạo Kiến Phật. Nam mô Danh Sơn Vương Phật. Nam mô Thắng Căn Phật. Nam mô Nhật Kiến Phật. Nam mô Đức Tụ Hai Quang Phật. Nam mô Kiến Bình Đẳng Bất Bình Đẳng Phật. Nam mô Tuệ Trì Quần Manh Phật. Nam mô Tự Tại Diệt Phật. Nam mô Tự Tại Phật. Nam mô Tuệ Ý Phật.
Nam mô Đức Sơn Phật, Nam mô Dĩ Tịnh Âm Ý Phật, Nam mô Tư Tối Tôn Ý Phật, Nam mô Tịnh Đức Phật, Nam mô Giới Tự Tại Phật, Nam mô Thâm Số Tu Duy Phật, Nam mô Câu Thông Ma Phấn Tấn Vương Phật, Nam mô Tịch Tấn Tu Duy Phật, Nam mô Ta La Hoa Thượng Quang Vương Phật, Nam mô Cần Quần Manh Hương Phật, Nam mô Tịch Lạc Phật, Nam mô Sở Đức Chỉ Phật, Nam mô Đại Tinh Tấn Văn Phật, Nam mô Liên Nghi Phật, Nam mô Quyết Ngẫu Phật, Nam mô Tu Duy Sơn Ý Phật, Nam mô Tịnh Tấn Phật, Nam mô Vô Cấu Nhãn Thượng Quang Vương Phật, Nam mô Năng Độ Bỉ Ngạn Phật, Nam mô Tỳ Lô Giá Na Công Đức Tạng Phật, Nam mô Tuệ Thổn Phật, Nam mô Tánh Triệt Ý Phật, Nam mô Như Thiên Duyệt Phật, Nam mô Tư Duy Độ Phật, Nam mô Chí Đại Tinh Tấn Cứu Cánh Phật, Nam mô Đại Tăng Phật, Nam mô Tạp Hóa Phật, Nam mô Tôn Tự Tại Phật, Nam mô Như Không Phật, Nam mô Giác Thiện Hương Huân Phật, Nam mô Tôn Thượng Sở Cảnh Phật, Nam mô Hoan Duyệt Phật, Nam mô Liên Hoa Nhân Phật, Nam mô Liên Hoa Ý Phật, Nam mô Tự Tại Đức Tạng Phật, Nam mô Nhân Duyệt Phật, Nam mô Tôn Ý Đăng Phật, Nam mô Ai Thần Sở Dưỡng Phật, Nam mô Đế Tư Duy Phật, Nam mô Giải Thoát Tuệ Phật, Nam mô Trừ Tam Ác Đạo Phật, Nam mô Trạch Hương U Minh Phật, Nam mô Thoan Độ Phật, Nam mô Ma Đi Thanh Tịnh Phật, Nam mô Ý Cương Tự Tại Phật, Nam mô Vô Ý Ngu Lạc Phật, Nam mô Khóa Giác Phật, Nam mô Ly Chư Dục Phật, Nam mô Thắng Hoa Tụ Phật, Nam mô Đại Kết Kế Phật, Nam mô Thiên Tự Tại Lục Thông Âm Phật, Nam mô Oai Thần Lực Phật, Nam mô Nhân Danh Xưng Nhu Phật, Nam mô Đoạn Nhất Thiết Chúng Sinh Bệnh Phật, Nam mô Tối Âm Thanh Phật, Nam mô Kiên Ý Phật, Nam mô Lực Thông Phật, Nam mô Nhãn Như Liên Hoa Thú Vô Vi Phật, Nam mô Khoái Đoạn Ý Phật, Nam mô Hỷ Âm Thanh Phật, Nam mô Thiên Duyệt Phật, Nam mô Cánh Kiến Phật, Nam mô Cương Tinh Tấn Phật, Nam mô Đoạn Nhất Thiết Chướng Ngại Phật, Nam mô Vô Cấu Tu Duy Phật, Nam mô Tụ Âm Phật, Nam mô Vô Lực Quán Phật, Nam mô Công Đức Xả Ác Thú Phật, Nam mô Vô Vi Quang Phong Phật, Nam mô Ngô Lạc Độ Phật, Nam mô Nhất Thừa Độ Phật, Nam mô Điều Biện Ý Phật, Nam mô Phiền Giáo Phật, Nam mô Ý Sa Phật, Nam mô Đức Thiện Quang Phật, Nam mô Kiên Hoa Phật, Nam mô Tụ Ý Phật, Nam mô Ni Câu Loại Thọ Vương Phật, Nam mô Vô Thường Trung Vương Phật, Nam mô Sắc Như Chiên Đàn Phật, Nam mô Nhật Nội Phật, Nam mô Đức Tạng Phật, Nam mô Tỳ Bà Thi Phật, Nam mô Thi Khí Phật, Nam mô Tỳ Xá Phù Phật, Song Một Ngàn Hiệu Phật, Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật,